Chào các độc giả One Piece, Shanks làm thịt Bartolomeo, Roden rốt, Kuzan diễn đỉnh, Garp châu bò, Loki crush Nami. Đây có lẽ là cụm từ miêu tả ngắn gọn và chuẩn xác nhất cho những diễn biến trong chapter 1126. Màn chơi dại của Bartolomeo đã được tác giả thường cho một cái kết tưởng có hậu, nhưng lại là hậu sự cho Bartolomeo và cả băng. Cùng với đó là buổi họp bất ổn của hội những người bất hảo băng Roden. Ngày Teach bị cấp dưới của mình đấm không còn xa. Và chúng ta cũng không quên dành lời khen cho Kuzan, kẻ được xem là tảng băng trôi bằng vai diễn hoàn hảo của mình, sẽ nhấn chìm các chiến hạm Titanic dưới trướng Roden. Cũng thật may cho Kuzan, ông đã không phải mang lấy tội khi Garp vẫn còn toàn mạng nhờ sự trâu bò của mình. Garp đã không chấp nhận đi lãnh cơm hộp. Hiện tại, để có thể bắt Garp ngưng công việc chạy gờ giáp, chở các thành viên Sword đi gây sự với các tứ hoàng khắp tân thế giới, băng Roden đã phải tặng cho ông một mớ trang sức siêu to khổng lồ quanh người. Đặc biệt nhất, bí ẩn về kẻ đã thay quần áo Viking cho Nami cũng đang là một chủ đề nóng hổi mà không ít các anh em đang cần một lời giải đáp nghe được từ tác giả. Nó thậm chí nóng ngang ngửa màn ghé thăm Việt Nam của iShowSpeed trong khuôn khổ sự kiện Gumball 3000. Vậy nên, hãy cùng One Piece Discovery đi sâu vào các tình tiết đã liệt kê để xem có gì hay ho bên trong nó không nhé. Về số phận của Bartolomeo. Nói vui ở phần đầu một xíu, chứ thật ra mình nghĩ thanh niên này chắc chắn còn sống nhăn răng các bạn ạ. Họ sẽ chịu trách nhiệm cho một sự kiện cực kỳ quan trọng trong thời kỳ này. Nhưng đó là một câu chuyện chưa được kể. Đó là những lời từ chính tác giả đã nói trong mạch truyện chính ở chapter 800. Những lời đó là dành cho hạm đội mũ rơm và Bartolomeo là một phần không thể thiếu của hạm đội này. Hãy chờ xem ai là người trục vớt đội bát nháo này nhé. Song song với sự kiện chìm thuyền cả lũ của Bartolomeo, hung thủ của việc này là Yasopp cũng gây cho độc giả không ít những bất ngờ. Theo quan điểm của mình, đây là hành động có phần thái quá của Yasopp. Không rõ Shanks sẽ phản ứng như thế nào sau hành động trên nhỉ? Nhìn vào biểu hiện của Shanks, ta có thể thấy anh ta có chút bất ngờ và không có biểu hiện gì cho thấy ý định tiêu diệt Bartolomeo. Nhưng cũng không thể cho rằng Shanks hoàn toàn vô can trong chuyện này. Haki quan sát của anh ở cảnh giới nào thì anh em đều rõ. Kid ve chai đứng nã pháo cả buổi khiến không dưới một tàu bay màu còn bị chặn lại. Thì nếu thực sự muốn Yasopp ngưng tay, đừng nói là bóp cỏ, đến việc bước lên mạn tàu để nêu quan điểm cũng có phần nan giải với Yasopp. Hy vọng tác giả sớm cho chúng ta thấy phản ứng của vị tứ hoàng này, mong là nó không làm chúng ta thất vọng. Quay sang buổi họp có phần bạo lực của Teach và đồng bọn. Chúng ta thấy rằng Teach không có gì là tôn trọng cấp dưới của mình. Bạn có thực sự nghĩ chẳng may một ngày Teach bại trận trước kẻ có sức mạnh vượt trội hơn hắn, Pizarro sẽ đứng ra dùng mạng sống của mình để đổi cho thuyền trưởng, kẻ sẵn sàng đạp giày vào họng của mình chỉ vì một lỗi mà nếu xem xét kỹ lưỡng thì là do cả team đã mắc phải. Rõ ràng với sự thiếu kiến thức trong cách đối nhân xử thế, ngày hắn phải trả giá đang đến gần hơn bao giờ hết. Một điều khác mà chúng ta đều thấy là việc đám đồng bọn của Pizarro cũng chẳng có dù chỉ là một lời nói đỡ cho đồng đội của mình. Kuzan dường như đã nhận thấy điểm yếu này của băng dâu đen. Ông chủ động dùng lời bào chữa cho Pizarro. Kuzan đã cho rằng việc bắt được Garp là thành quả của cả băng. Teach, sau bao ngày đối diện với những kẻ lập dị nhưng phá hoại và thiếu tôn trọng mình, hắn đã rất hài lòng với một kẻ có phần khiêm tốn nhưng mạnh bá đạo và được việc như Kuzan. Rõ ràng với nước đi này, Kuzan đã và đang dần lấy được thiện cảm từ Teach. Ngoài ra, có một tình tiết mà mình cho là hint từ tác giả về việc Kuzan đang trong vai điệp viên ngầm từ hải quân, hoặc có thể là Sword. Đó là hành động dùng tay nâng cặp kính của mình lúc nói chuyện với Roden. Không biết có bạn nào chợt thấy có gì đó quen quen không? Đúng rồi đấy, mình cũng thấy nó khá quen thuộc. Và sau khi lục tìm lại trong trí nhớ một hồi, mình đã tìm ra nhân vật có hành động tương đồng với Kuzan trong khung tranh trên. Đó là Kuro Trăm Kế, kẻ đóng vai trò phản diện chính trong arc làng Syrup. Để mình nhắc cho bạn nào không nhớ. Với sự đa mưu cùng với kế hoạch hiểm độc của mình, Kuro đã giả vờ là một người quản gia tận tụy với chủ của mình. Nhưng đằng sau đó là một kế hoạch tàn bạo để giết Kaya và thâu tóm toàn bộ gia tài mà cha cô để lại. Thật may cho Kaya, băng mũ rơm cùng Usopp đã đập tan kế hoạch của Kuro và tiễn tên ác ôn này khỏi vùng đất mang nhiều kỷ niệm này của cậu. Thật tương đồng các bạn nhỉ? Nếu điều mình phân tích là sự thật, phải nói Kuzan cũng đang cực kỳ may mắn. Ông không những ngày càng được Teach tin tưởng mà còn giữ được mạng sống cho vị thầy đáng kính của mình là Garp. Có lẽ nếu không có sự bá đạo trong khả năng chịu đựng của Garp, Kuzan sẽ phải ân hận đến cuối đời cho những gì ông đã làm với thầy mình. Với tình tiết này, việc Garp còn đất diễn trong tương lai là điều không bàn cãi. Nhưng điều mà chúng ta thắc mắc bây giờ có lẽ là về lựa chọn của tác giả giữa Luffy và Dragon, ai sẽ là người đứng ra cứu Garp mà thôi. Không biết các bạn nghĩ sao nhỉ?
thử nghe những suy đoán của mình về kịch bản trong tương lai dành cho Teach nhé. Kịch bản thứ nhất, Dragon và Luffy bem râu đen riêng lẻ. Kèo này có thể nói cũng khá cân. Băng râu đen rất đáng gờm với hàng loạt các trái ác quỷ bá đạo. Nhưng không phải ngẫu nhiên, quân cách mạng được xem là kẻ thù nguy hiểm nhất với chính phủ. Sức mạnh tổng thể của quân cách mạng là không thể xem thường và vẫn còn nhiều ẩn số, khi mà chỉ với những chỉ huy của mình, họ đã có thể tấn công Mary Joyce và trở về trong an toàn. Chỉ có Sadibo do xui xẻo đụng phải trùm cuối Imu nên suýt nữa bị tác giả cho đi bán mối. Các chỉ huy còn lại đều lành lặn và cho thấy họ không hề lép vế trước các đô đốc hải quân. Với băng mũ rơm, năng lực trái ác quỷ của Luffy vẫn còn những tiềm năng rất lớn vì hiện tại cậu vẫn đang chưa hề biết rằng mình có khả năng của một vị thần. Và bạn biết rồi đó, Luffy có khả năng học hỏi trong trận chiến rất đáng gờm. Nếu không muốn nói là thiên bẩm có 102. Một năng lực bá đạo mà đến ngũ lão còn phải dè chừng, đấu với 2 hoặc có thể là 3 năng lực được xem là mạnh nhất hệ của râu đen. Nghe cũng cân xứng các bạn nhỉ? Nếu cả hai bem nhau ở thời điểm này, mình dự đoán sẽ có thiệt hại ngang ngửa cho cả hai bên. Nhưng kẻ bại trận chắc chắn sẽ là Teach, bởi sự gắn kết yếu ớt giữa các thành viên trong băng như những gì mình đã phân tích ở đầu video. Cộng thêm việc tảng băng Kuzan có thể tan bất cứ lúc nào. Kết cục râu đen thất thủ là hoàn toàn có thể đoán trước được. Kịch bản thứ hai, Dragon cùng Luffy hợp tác liệm râu đen. Kịch bản này mà xảy ra thì râu đen kiểu Why are you crying? chắc khỏi phải phân tích, các bạn cũng biết kết cục dành cho Teach là gì rồi, phải không nào? 2 đánh 1 không trộn cũng quẻ. Câu nói hoàn toàn áp dụng đúng cho trường hợp này. Mặc dù mình biết là nhiều bạn muốn một kết cục đáng đời dành cho Teach, nhưng có lẽ tác giả sẽ không dùng kịch bản này để làm điều đó đâu. Vì chắc chắn Oda cũng không gấp đến nỗi dùng một vài khung tranh để thể hiện một trong những arc hoành tá tràng nhất bộ truyện của mình, phải không nào? Cuối cùng, điều mà các anh em mong đợi, sự kiện hot hòn hot cuối chương, Nami mặc bộ đồ Viking và kẻ đã thay đồ cho cô. Như các bạn đã biết, cuối chương này là sự mất tích bí ẩn của hơn một nửa thành viên băng mũ rơm, và trong đó Nami là nhân vật nữ duy nhất cũng mất tích cùng với họ. Oh my god! Wow! Trong một arc chỉ toàn người khổng lồ, cộng với chẳng có nhân vật nữ nào mất tích cùng Nami. Câu hỏi đặt ra bên trên quả là khó trả lời, phải không các bạn nhỉ? Mình cũng như các bạn, nhưng chẳng có cách nào khác, đành để nó cho tác giả xác minh vậy. Gạt qua sự tò mò trên, hãy cùng dự đoán một chút về tình huống chuyện này, cùng những diễn biến sẽ xảy ra sắp tới với băng mũ rơm nào. Việc Nami tỉnh dậy trong bộ đồ Elbaf rõ ràng là thay cho lời thông báo của tác giả về việc arc Elbaf đã bắt đầu, và sẽ không có quãng nghỉ ngơi nào khác dành cho băng mũ rơm nữa. Chúng ta thấy gì sau tình tiết này? Mình chợt nghĩ đến một giả thuyết táo bạo giải thích cho bí ẩn trên, đó là Loki đã mê Nami, và với châm ngôn nhan sắc có hạn nhưng thủ đoạn có thừa, hắn đã cho quân tiếp cận tàu rồi đưa Sunny cùng những ai đang ngủ trên tàu đến cung điện của hắn. Tại sao lại là cả con tàu mà không phải chỉ mỗi Nami? Mình đoán tất cả là để thuận tiện và nhanh gọn nhất. Rõ ràng, để mang Nami đi trong lúc cô đang ngủ trên tàu Sunny đối với người khổng lồ là một nhiệm vụ bất khả thi, khi cánh tay của họ không tài nào có thể tiếp cận cô mà không làm kinh động đến những thành viên còn lại trên tàu. Sẽ đơn giản hơn rất nhiều khi bưng nguyên cả con tàu đi trong im lặng, thay vì cố kiếm một mình Nami để rồi bị những người khác phát hiện. Mời đến! Mời đến! Còn về việc tại sao Loki mê Nami thì... thôi, thay vì cố trả lời câu hỏi mà ai cũng đã có đáp án, hãy cùng xem xét diễn biến này có mối liên hệ nào với quá khứ không nhé. Câu trả lời là có, các bạn ơi. Các bạn còn nhớ Lola, cô người yêu đời đầu của Loki, đã xuất hiện ở Arc Thriller Part không? Nhắc lại một chút về mối liên hệ này nhé. Tại Arc Thriller Part, Nami đã bị Absalom, một nhân vật mà nếu gặp ngoài đời, người ta thường gọi là tên biến thái, ép làm cô dâu. May mắn thay, nhờ màn đánh ghen của Sanji, Nami đã thoát nạn. Cũng từ đây, Sanji đã chứng minh cho Absalom thấy ai mới là kẻ xứng đáng với trái ác quỷ tàng hình. Thứ được Sanji xem là công cụ dẫn đường đến All Blue của đời mình. Quay lại với mối liên hệ giữa Lola và Nami ở hiện tại. Nếu thực sự Loki phải lòng Nami như mình dự đoán, thì cũng không bất ngờ các bạn nhỉ. Nami và Lola là bạn, và giờ cả hai đều rơi vào mắt xanh của Loki. Tuy nhiên, với Nami thì chúng ta có thể hiểu được. Nhưng với Lola thì... tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này. Hóng quá hóng cho phần thể hiện của Oda về tính cách có phần lạ đời của Loki các bạn nhỉ. Bên cạnh hàng loạt các tò mò của chúng ta về phản diện chính của arc cùng nhân vật bí ẩn ở cuối chapter 1124, cộng thêm tình tiết Loki mê Nami, Elbaf hứa hẹn sẽ là một arc không kém phần thú vị phải không nào? Hãy cùng chờ Oda vén màn chặng đường sắp tới của băng mũ rơm và cách để họ có thể mang theo Nami rời Elbaf mà không làm phật lòng Loki, vị hoàng tử với cái gu mặn mòi này nhé. Trên đây là một chút phân tích của One Piece Discovery
về những diễn biến trong chapter 1126, cùng vài dự đoán cho diễn biến tiếp theo của bộ truyện. Hy vọng mang lại những thông tin hữu ích và thú vị cho các bạn giải trí. Và vì đây là những suy nghĩ cá nhân, nên nếu có ném đá, thì xin ném nhẹ tay. Mong nhận được những đóng góp ý kiến cá nhân của các bạn dưới phần comment của video. Cảm ơn các bạn. Nhớ like video và bấm đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực nhé.